Vừa rồi là một nhân vật sự kiện, tiếp nối chương trình hôm nay là một câu chuyện Việt với bài viết Cựu thượng nghệ sĩ James Webb là lễ an táng 81 chiến sĩ nhảy dù Việt Nam Cộng Hòa của tác giả Nguyễn Đạt Thịnh, đăng trên báo Người Việt vào ngày 22 tháng 9 của năm 2019. Kính mời quý vị cùng theo dõi. Cựu thượng nghị sĩ James Webb và lễ an táng 81 chiến sĩ nhảy dù Việt Nam Cộng Hòa. Hôm 14 tháng 9 của năm 2019, cựu thượng nghị sĩ James Webb và cũng là cựu trung úy Thủy quân lục chiến Hoa Kỳ đã gửi một lá thư ngỏ kêu gọi mọi người, nhất là các cựu quân nhân Việt Nam Cộng Hòa, tham dự lễ hạ huyệt di hài của 81 chiến sĩ nhảy dù quân lực Việt Nam Cộng Hòa. Ông Webb viết xin tạm dịch: Ngày 14 tháng 9, các bạn thân mến, tôi muốn chia sẻ với quý bạn bản tin dưới đây. Bản tin này được đăng trong phiên bản Internet của tờ USA Today vào ngày thứ Sáu 13 tháng 9 của năm 2019 và trong bản in cuối tuần ngày hôm nay. Đây là lần đầu tiên chúng tôi xác định công khai ngày di chuyển hài cốt của các tử sĩ quân lực Việt Nam Cộng Hòa từ Hawaii đến California và cũng là ngày diễn ra lễ truy điệu ma mọi nghi lễ. Như nhiều bạn đã biết, điều quan trọng đối với chúng tôi là giải quyết toàn bộ những thủ tục pháp lý trước khi thực hiện lễ truy điệu tử sĩ. Nghi lễ sẽ cử hành tại Westminster, California vào sáng ngày thứ Bảy 26 tháng 10 của năm 2019. Chúng tôi hy vọng sẽ được gặp một số quý bạn tại đó. Tôi cũng kèm theo đây một bức ảnh do Đại tá Reno Castagnani hỗ trợ một phi hành đoàn không quân trong quá trình di quan tại căn cứ không quân Marsh đêm qua. Di hài của những người lính Việt Nam Cộng Hòa này hiện đang ở California, chặng cuối của cuộc hành trình. Tôi vô cùng biết ơn tất cả những người đã đóng góp cho nỗ lực của chúng tôi và xin thông báo là Hội Lost Soldier Foundation đã có sự chấp thuận hoàn toàn của IRS với tư cách là một tổ chức từ thiện. Thật là tuyệt vời, James Webb. Cùng với bức thư loan báo lễ an táng hài cốt của 81 chiến sĩ Việt Nam Cộng Hòa, nghị sĩ Webb viết một bài viết về tinh thần bất khuất của các cựu quân nhân Việt Nam Cộng Hòa ngày còn cầm súng chiến đấu và cả những năm tháng sau đó sinh sống tại Mỹ. Tiêu đề tạm dịch: Những chiến sĩ không còn đất nước. Cuối cùng chúng ta có cơ hội để vinh danh những chiến sĩ Việt Nam Việt đã cùng chúng ta chiến đấu. Ông James Webb viết bài này với tư cách một người bên ngoài tờ USA Today, góp qua một ý kiến bạn đọc vào ngày thứ Sáu 13 tháng 9 của năm 2019. Về 81 tử sĩ Việt Nam Cộng Hòa, ông Webb viết, những chiến sĩ vô danh này tử trận khi một chiếc máy bay quân sự của Mỹ loại C-123 bị địch bắn rơi trong chiến tranh Việt Nam. Chúng tôi không bao giờ quên những người bạn đồng hành trong những ngày gian khổ. Xã hội chúng ta tưởng nhớ đến những người hy sinh tính mạng bên cạnh chúng ta trong chiến tranh như thế nào, thì Thủ tướng Anh William Gladstone, vị chính khách thế kỷ 19 đã để lại cho đời sau một nhận xét bất hủ. Cho tôi biết cách mà một quốc gia hay cộng đồng quan tâm đến những tử sĩ của họ. Từ đó, tôi sẽ đo lường chính xác bằng toán học sự đồng cảm dịu dàng của người dân, sự tôn trọng luật pháp quốc gia và lòng trung thành của họ đối với những lý tưởng cao đẹp. Hôm thứ Sáu 13 tháng 9 vừa qua, một chiếc máy bay quân sự của không quân Mỹ đã chở di hài của 81 chiến sĩ nhảy dù Việt Nam Cộng Hòa từ hồ Hawaii về California. Những di hài này đã nằm yên trong kho của quân đội trong suốt 33 năm vừa qua. Ngày 26 tháng 10 này, họ sẽ được vinh danh bằng một nghi thức quân sự đầy đủ tại khu Little Sài Gòn, nơi có hàng trăm ngàn người gốc Việt sinh sống. Đây là một trường hợp độc đáo, tên của những tử sĩ này có thể không bao giờ được biết đến, và họ lại là những đồng chiến sĩ của một đội quân đồng minh. Sau buổi lễ, những người lính bị lãng quên này sẽ được an nghỉ tại nghĩa trang lớn nhất của người Mỹ gốc Việt trên quê hương chúng ta. Nơi an nghỉ cuối cùng của 81 chiến sĩ nhảy dù này sẽ là một kỷ niệm đánh dấu cuộc hành trình 54 năm phức tạp bắt đầu trên một chiến trường bị lãng quên từ lâu. Trong một cuộc chiến tàn khốc sẽ tan đất nước chúng ta và dẫn đến cái chết của 58.000 người Mỹ và hàng triệu người Việt Nam. Những chiến sĩ không còn quốc gia để phục vụ. Chiếc vận tải cơ C-123 này bị bắn rơi vào cuối năm 1965 của 4 nhân viên phi hành đoàn người Mỹ và toàn bộ 81 người lính mũ đỏ anh hùng của Sư đoàn nhảy dù Việt Nam Cộng Hòa đều tử trận. Trong lúc còn sống tại Honolulu, tôi đã cùng vài anh em của quân nhân Việt Nam Cộng Hòa vào kho của quân đội Mỹ và đứng nghiêm chào di hài 81 chiến sĩ Việt Nam Cộng Hòa nằm trong 2 chiếc quan tài lớn. Lần này, tổng số 81 hài cốt được chuyển sang những chiếc thùng nhỏ, có lẽ để dễ chuyên chở. Số hài cốt này được trao trả cho Hoa Kỳ từ năm 1986 và vẫn nằm trong kho của Sở US Military ở Hawaii từ 33 năm nay. Sở ghi nhận những hài cốt đó là của một đơn vị nhảy dù Việt Nam Cộng Hòa. 2 lần nhà cầm quyền Cộng sản Việt Nam từ chối không nhận những di hài đó, nên viên chức Mỹ ghi nhận họ là những tử sĩ vô tổ quốc, trong lúc đối với những người gốc Việt chúng ta thì họ là những chiến sĩ anh hùng, cho đến chết vẫn còn cầm súng bảo vệ quê hương. Nghi lễ vào ngày 26 tháng 10 này rất hệ trọng đối với 2 triệu người Mỹ gốc Việt chúng ta. Tôi đề nghị một phái đoàn người Việt Nam
gồm nhiều cựu quân nhân, nhất là quân nhân nhảy dù, được thành lập để thảo luận về một cơ may mà chúng ta xây dựng một nấm mộ chiến sĩ vô danh trong nghĩa trang tại California. Phái đoàn nên viết ngay một lá thư cảm tạ nghệ sĩ Webb và thảo luận về phần nghi lễ Việt Nam trong buổi lễ tưởng niệm mà ông Webb đã mô tả. Phái đoàn cũng cần thảo luận về việc xây cất sẵn nấm mộ chiến sĩ vô danh để trong buổi lễ hạ huyệt 26 tháng 10 của năm 2019, chúng ta có thể khiêng quan tài đặt thẳng vào đó. Dĩ nhiên, đây chỉ là những đề nghị của một cựu quân nhân. Vai trò chính mọi người trông cậy vào quý vị tướng lãnh, nhất là các tướng lãnh nhảy dù. Chúng ta chỉ còn có 40 ngày nữa để làm rất nhiều việc.